Có rất nhiều người phương Tây sau khi mà đi du lịch ở phương Đông thì nhận thấy rằng người phương Đông hình như ăn cái gì cũng phải đun một nồi nước rồi là ngồi xung quanh. Và nếu có một cuộc thi tìm ra món ăn thể hiện sự rõ nét về khác biệt giữa phương Đông và phương Tây, lẩu chắc chắn là một ứng viên nặng ký. Hãy nhìn, từ Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Lào, Mông Cổ, đi đâu người ta cũng có một phiên bản lẩu riêng. Có cái loại lẩu thì rất là cay, đỏ rực như là lửa. Có nơi ăn lẩu thanh ngọt từ xương hầm, có nơi lại cho cả sữa vào nồi lẩu. Nhưng mà hãy nhìn ở châu Âu hay là Bắc Mỹ, bạn sẽ thấy nào là steak, xúc xích, pizza, pasta, hamburger, thịt nướng xuất hiện ở nhiều nơi, còn lẩu thì lại khá hiếm. Điều này không phải là ngẫu nhiên. Đằng sau cả một nồi lẩu nghi ngút khói là một câu chuyện dài về địa lý, khí hậu, kinh tế và văn hóa kéo dài hàng nghìn năm. Trước hết hãy nói về lịch sử của món lẩu. Thì nguồn gốc chính xác của món lẩu đến nay vẫn còn gây tranh cãi, nhưng phần lớn các nhà nghiên cứu cho rằng những hình thức lẩu đầu tiên xuất hiện ở miền Bắc Trung Quốc và vùng thảo nguyên Trung Á cách đây khoảng hơn 1.000 năm. Vào thời tiết giá lạnh, những người du mục như là người Mông Cổ thường mang theo nồi đun nước trên lửa, rồi thả thịt cừu, thịt bò cùng các loại rau dại và nấu trực tiếp. Cách ăn này vừa giúp giữ ấm cơ thể, vừa tận dụng được những nguyên liệu có sẵn trên các thảo nguyên. Nhiều tài liệu cho rằng quân đội của Thành Cát Tư Hãn trong các cuộc chinh phạt thế kỷ 13, thế kỷ 14 cũng thường sử dụng hình thức ăn uống tương tự vì nhanh gọn và phù hợp với điều kiện hành quân. Khi các đế chế du mục mở rộng ảnh hưởng xuống Trung Quốc, cách ăn này dần được người Hán tiếp nhận và phát triển. Đến thời nhà Thanh, lẩu đã trở thành món ăn rất phổ biến trong cung đình và giới quý tộc Bắc Kinh. Từ đây, lẩu không còn đơn thuần là một nồi nước luộc thịt mà được bổ sung các loại nước dùng cầu kỳ, gia vị phong phú và hàng chục loại nguyên liệu khác nhau. Những chiếc nồi uyên ương chia hai ngăn cay và không cay nổi tiếng ngày nay cũng có nguồn gốc từ quá trình phát triển đó. Từ Trung Quốc, văn hóa lẩu lan rộng khắp Đông Á và Đông Nam Á rồi biến đổi theo khẩu vị của từng vùng. Có thể nói từ một nồi nước sôi đơn giản của những người du mục trên thảo nguyên lạnh giá, lẩu đã trở thành một trong những hình thức ăn uống phổ biến nhất châu Á, gắn liền với văn hóa sum họp và quây quần của hàng tỷ người ngày nay. Nhưng tại sao người phương Đông thích ăn lẩu như vậy còn người phương Tây thì không? Thì phần lớn các nền văn minh lớn ở châu Á được hình thành trên những vùng đồng bằng nông nghiệp đông đúc như lưu vực Hoàng Hà, Trường Giang, đồng bằng sông Hồng hay đồng bằng sông Cửu Long. Đây là những khu vực có thể nuôi sống hàng chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu người từ rất sớm. Nhưng cũng vì dân quá đông nên tài nguyên để mà ăn luôn phải được sử dụng một cách hiệu quả nhất có thể. Ngày nay chúng ta dễ dàng ra siêu thị mua vài cân thịt bò, nhưng cách đây vài trăm năm thì thịt là món xa xỉ đối với đa số người dân. Cũng chẳng phải vài trăm năm đâu mà chỉ là vài chục năm. Một con bò thường được giữ lại để kéo cày, một con lợn phải nuôi nhiều tháng mới xuất chuồng, một con gà còn phải để đó mà lấy trứng. Vì vậy nên người ta phải tìm cách chế biến một lượng thịt nhỏ thành bữa ăn cho thật nhiều người. Và lẩu chính là một lời giải tương đối hoàn hảo cho câu chuyện này. Chỉ cần vài lạng thịt thái thật mỏng có thể phục vụ cả gia đình. Rau, nấm, đậu phụ, mì, các loại củ giúp tăng đáng kể khối lượng thức ăn, mà có cái gì thì cho vào cái đấy. Một nồi nước dùng ngon có thể khiến mọi nguyên liệu trở nên hấp dẫn. Tuy nhiên, nếu chỉ tính yếu tố kinh tế thôi thì vẫn chưa đủ để giải thích vì sao lẩu lại phổ biến đến thế. Bởi vì bây giờ đâu có thiếu thốn gì đâu. Điều quan trọng nhất nằm ở văn hóa. Người phương Đông thì quen với lối sống cộng đồng và gắn kết gia đình rất chặt chẽ. Gia đình nhiều thế hệ cùng chung sống. Cả làng cùng làm một việc gì đó, nhất là làm đồng làm ruộng. Cả dòng họ cùng hỗ trợ nhau trong sản xuất nông nghiệp. Cuộc sống gắn bó chặt chẽ với tập thể nên bữa ăn cũng mang tính cộng đồng rất cao. Ở Việt Nam, hình ảnh quen thuộc là mâm cơm đặt ở giữa nhà, mọi người cùng gắp thức ăn từ những đĩa chung. Người Trung Quốc cũng có văn hóa tương tự. Người Hàn Quốc thậm chí còn đặt hàng loạt món ăn phụ ở giữa bàn để mọi người cùng dùng. Và trong cái văn hóa của phương Đông, một nồi lẩu nằm giữa bàn gần như là một sự phát triển rất tự nhiên. Cái này thì khác với người phương Tây. Phương Tây họ hay ăn phần riêng, ăn đĩa riêng. Và thực tế là rất nhiều người đi ăn lẩu không phải vì quá thèm đồ ăn. Họ đi vì muốn gặp gỡ. Và trong những sự kiện gặp gỡ như vậy thì lẩu luôn là một lựa chọn rất dễ chịu. Một nồi lẩu có thể giúp nhiều người cùng ăn, đôi khi không cần đặt cụ thể số lượng là bao nhiêu người. Và kéo dài cuộc trò chuyện suốt vài tiếng đồng hồ. Người này thì nhúng thịt, người kia thì bỏ rau, người khác thì lại thêm nấm. Trong lúc đó mọi người cùng nói chuyện, cùng kể chuyện, cùng chia sẻ với nhau. Nồi lẩu vì thế không chỉ là thức ăn mà còn là trung tâm của một hoạt động giao tiếp xã hội rất phương Đông. Tiếp đó là thói quen ăn uống của phương Đông và phương Tây. Thì bạn thấy có một chi tiết rất nhỏ nhưng lại ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của lẩu. Đó là đôi đũa. Người châu Á đã sử dụng đũa trong hàng nghìn năm. Đũa thì cực kỳ phù hợp với những cái loại được cắt nhỏ hoặc thái mỏng.
Một lát thịt bò mỏng, một cọng rau, một miếng nấm hay một viên cá đều được gắp rất dễ dàng. Bây giờ thử thay đổi đạo cụ một tí đi. Thay bằng đũa thì chúng ta dùng dao, dùng dĩa làm một cái lát thịt bò mỏng, sau đó dùng dao, dùng dĩa nhúng vào nồi nước sôi. Việc đó khó khăn hơn rất nhiều so với dùng đũa. Chính vì vậy, lẩu phát triển rất mạnh ở các quốc gia có truyền thống dùng đũa như là Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc. Ngược lại, người phương Tây sử dụng dao và dĩa. Bộ dụng cụ này phù hợp hơn với những miếng thịt lớn, những chiếc bánh mì nguyên ổ hay những phần ăn riêng biệt. Vì thế, hệ thống món ăn của họ cũng phát triển theo hướng hoàn toàn khác so với chúng ta. Một trong những khác biệt lớn nhất giữa Đông Á và châu Âu cũng nằm ở địa lý. Châu Âu sở hữu vô số đồng cỏ rộng lớn, Anh, Pháp, Đức, Hà Lan, Đan Mạch, rất nhiều khu vực có điều kiện tự nhiên lý tưởng cho việc chăn nuôi bò và cừu. Trong khi đó, nhiều khu vực ở Đông Á phải dành phần lớn diện tích cho trồng lúa và cây lương thực để nuôi dân số đông đúc. Điều này tạo hai nền văn hóa ẩm thực khác nhau. Ở châu Âu thì thịt dồi dào hơn. Người dân quen với việc ăn những miếng thịt lớn. Họ phát triển các món như là steak, thịt nướng, xúc xích, giam bông, thịt quay. Steak thì rất là dày cả cm, thậm chí là dày hơn 1 cm, và đó mới được xem là chuyện bình thường. Trong khi đó, ở Đông Á, người ta có xu hướng cắt thịt thành lát mỏng, miếng nhỏ hoặc băm nhuyễn để sử dụng hiệu quả hơn, và lẩu trở thành một môi trường lý tưởng để chế biến kiểu này. Nói đơn giản, nơi nào mà lắm thịt thì người ta thích ăn thịt nguyên miếng, nơi nào mà thịt quý hơn thì người ta phải tìm cách tận dụng tối đa từng miếng thịt và thường sẽ thái mỏng hơn. Nhưng mà nói phương Tây hoàn toàn không có lẩu thì cũng không chính xác cho lắm. Họ vẫn có những món ăn mang nhiều nét tương đồng. Chẳng hạn như ở Thụy Sĩ có một món mà người ta cũng ngồi quanh một cái nồi, và nồi này là nồi phô mai nóng, sau đó thì chấm bánh mì vào trong đó. Hay là các món hầm truyền thống của Pháp, của Đức, của Cộng hòa Ireland và Anh cũng sử dụng một chiếc nồi lớn để nấu thức ăn cho nhiều người. Tuy nhiên có một điểm khác biệt rất là quan trọng, đó là trong các món ăn phương Tây, phần lớn quá trình nấu nướng diễn ra trong bếp, và khi món ăn được đưa ra bàn thì nó đã hoàn thiện. Người ăn chỉ việc thưởng thức mà thôi. Cái này thì khác với lẩu. Ở lẩu thì quá trình nấu vẫn đang diễn ra ngay trên bàn ăn. Người ăn trực tiếp tham gia vào việc nấu nướng. Họ quyết định khi nào bỏ thịt, khi nào cho rau, khi nào ăn, khi nào lấy nước. Điều này tạo nên một trải nghiệm tương tác mà các món ăn phương Tây truyền thống ít có được. Nhìn sâu hơn nữa, lẩu thực ra là một hình ảnh thu nhỏ của xã hội phương Đông. Trong một nồi lẩu có rất nhiều nguyên liệu khác nhau cùng tồn tại. Thịt bò, thịt gà, hải sản, rau xanh, nấm, đậu phụ, mì, hàng chục thứ khác cùng xuất hiện trong một cái nồi. Mỗi người có thể lựa chọn thứ mình thích nhưng vẫn chia sẻ chung một nồi nước dùng. Điều này phản ánh rõ cách sống của nhiều nền văn hóa, nhiều nền văn minh Á Đông. Đó là một sự hòa hợp, cộng đồng và chia sẻ. Người ta không quá nhấn mạnh vào cá tính như ở phương Tây. Thay vào đó là tinh thần cùng nhau tham gia vào một hoạt động chung, cụ thể ở đây là ăn lẩu. Có lẽ vì thế mà lẩu thường xuất hiện trong những dịp lễ, Tết, họp mặt gia đình, liên hoan công ty, sinh nhật, gặp gỡ, vân vân, hoặc những cuộc hội ngộ sau thời gian dài xa cách. Rất ít ai ăn lẩu một mình. Lẩu gần như được sinh ra để dành cho nhiều người. Rất phương Đông phải không nào? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì cái nút like nó luôn ở sẵn đó và bạn có thể nhấn nút like. Ngoài ra thì nhấn nút đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.